là một trong những loài thực vật kỳ lạ nhất mà bạn từng thấy. Nó là một loại mê cung khổng lồ kỳ lạ, cao tới 20 feet. Những thứ giống như ngón tay đáng kinh ngạc này là rễ của nó, lơ lửng cách mặt đất hàng mét, và chúng rỉ ra chất nhầy. Và chính chất nhầy bí ẩn này có thể giúp nuôi sống hành tinh và chấm dứt sự độc hại của nông nghiệp. Sự phụ thuộc vào phân bón hóa học, đây chính là chén thánh, miễn là các nhà khoa học có thể giải mã được nó. Đây có thể là thị trấn Tatantapec ở miền nam Mexico trong nhiều thế kỷ. Chào mừng bạn đến với kênh Gió Documentary. Hàng thiên niên kỷ, mê cung này đã được những người nông dân bản địa ở Salia chăm sóc tỉ mỉ. Nhưng tin tức về loại ngô khổng lồ bí ẩn này cuối cùng đã đến tai các nhà khoa học tò mò. Một trong số đó là Howard Yana Shapiro, người sống ở Oaxaca từ năm 1980. Tôi nghe nói họ có những người bạn khổng lồ, nên từ mê cung khổng lồ, nó khiến chúng ta tò mò. Mê cung đang phát triển cao từ 16 đến 18 feet. Bạn biết đấy, một mê cung bình thường mà bạn thấy trên khắp nước Mỹ có thể cao từ 8 đến 10 feet, nhưng cái này khổng lồ, tôi không thể không tin nó, nhìn thấy thứ gì đó huyền thoại và theo nhiều cách. Nó huyền thoại trên bề mặt rễ và xuất hiện cùng với cây ngô sẽ cần nitơ để phát triển bùng nổ đó. Có một chất nhầy rất dày rất nhớt và chúng tôi sẽ quan sát nó và nó sẽ tự động định lượng. Về cơ bản chất nhầy này dường như cho phép cây tự thụ phấn, nghĩa là nông dân hầu như không cần thêm bất kỳ loại phân bón nhân tạo nào. Ý tưởng rằng cây ngô có thể tự tạo ra nitơ nghe có vẻ giống như khoa học viễn tưởng đối với hầu hết mọi người mà chúng tôi đã nói chuyện. Và với nhiều lý do. Tại sao bạn có thể phải làm quen với một thuật ngữ rất quan trọng? Cố định đạm, cố định nitơ. Cố định nitơ rất cần thiết cho tất cả các loại cây trồng. Nó là thành phần chính của tất cả các protein và chất diệp lục. Chúng ta thực sự được bao quanh bởi nitơ, không khí có 78 nitơ tuyệt vời. Không phải bởi vì hầu hết tất cả các loại thực vật ngoại trừ cây họ đậu không thể chuyển đổi lượng nitơ đáng yêu này từ khí quyển thành ammoniac có thể sử dụng. Và lý do khiến tỷ lệ đặt cược cao như vậy cao hơn nhiều so với ngô trên thế giới. Dân số thực sự được cung cấp nhiên liệu bởi các loại ngũ cốc, lúa mì, ngô, lúa miến. Những loại hạt này chiếm hơn 50% khẩu phần ăn của thế giới và không ai trong số họ có thể tự sửa được nitơ. Nên chúng ta phun một lượng lớn phân bón dầu nitơ để lấp đầy. Khoảng cách tuyệt vời cho việc cung cấp năng suất cao hơn và giúp nuôi sống 8 tỷ người trên hành tinh. Thật không may, hầu hết các loài thực vật khi chúng ta bón phân chỉ chiếm khoảng một nửa số đó. Nó gây ô nhiễm mực nước ngầm có những phần phú dưỡng rất lớn. Vịnh Mexico hiện có những vùng chết do nitrogen gây ra và điều đó chưa hết. Phân bón cũng không rẻ nên ở một số nơi trên thế giới, nông dân hoàn toàn không thể sử dụng phân bón, dẫn đến sản lượng thấp và ít thực phẩm để nuôi con người. Điều này sẽ thật tuyệt nếu bạn không cần áp dụng nitrogen dưới dạng ammonia. Điều này cũng sẽ có tác động lớn đến sản xuất ở khu vực Đông Nam Á, nơi họ không có quyền truy cập vào phân bón, đặc biệt là khi bạn có động lực từ khoa học và môi trường. Động cơ tài chính, tất cả những yếu tố này đều hội tụ khi bạn cố gắng giải quyết một vấn đề có hệ thống. Đó là phần thưởng, nhưng bây giờ là lúc quay lại Mexico. Mexico là quê hương của ngô, nơi sinh sống của hơn 50 loại ngô khác nhau, nhưng loại có khả năng tự phân bón gọi là Olaton và ngay cả tại Mexico. Điều này vẫn là một bí mật được giữ kín trong nhiều thế kỷ. Khi Howard đầu tiên phát hiện ra nó vào năm 1980, đã mất gần 30 năm cho ông để có được đội ngũ phù hợp để nghiên cứu nó. Vì vậy, chúng tôi bắt đầu làm việc với cộng đồng. Chúng tôi bắt đầu tiến hành mọi loại nghiên cứu để xác định các sự thật và chúng tôi đã tích cực tương tác với cộng đồng. Chúng tôi xây dựng phòng thí nghiệm tại đó và có những người từ cộng đồng thực sự làm việc cùng chúng tôi, cùng với các nhà khoa học Mexico và thị trấn Tatantapec. Họ nghiên cứu cách chất nhầy này giúp cây tự phân bón và phát triển cao đến mức ấn tượng. Họ phát hiện ra rằng chất nhầy này chứa nhiều vi khuẩn cố định nitơ thường có trong đất. Gieo chính nó hoạt động như một loại lớp vỏ, tạo ra môi trường ít oxy, giúp vi khuẩn chuyển đổi chất nitrogen trong không khí thành dạng cây có thể sử dụng được. Điều này cho phép cây hấp thụ đến 80% lượng nitrogen cần thiết trực tiếp từ không khí. Cuối cùng, sau 10 năm nghiên cứu, đã có bằng chứng về một chén thánh nông nghiệp, một loại cây lúa tự phân bón.
Tuy nhiên, gần như ngay lập tức, một số người bắt đầu tự hỏi ai sở hữu quyền sở hữu của một loại cây tuyệt vời như vậy. Một số người thậm chí đi xa hơn, gọi nó là một ví dụ của những gì được biết đến như biopiracy. Biopiracy đơn giản là ý tưởng rằng có sự lạm dụng của đa dạng sinh học để nghiên cứu hoặc phát triển sản phẩm thương mại. Tôi luôn nói về điều này bằng cách nghĩ đến Indiana Jones. Ý tưởng là có thể có một ai đó có thể đến từ một quốc gia giàu đa dạng sinh học, lấy đi một vài cây cỏ, phát hiện ra liệu pháp chữa ung thư và kiếm được nhiều tiền. Và đó là một kết thúc có hậu, phải không? Sai lầm, nhiều quốc gia đang nói rằng thực tế, sự đa dạng sinh học này nằm trong lãnh thổ của chúng tôi, và có liên kết cốt yếu với văn hóa và lối sống của rất nhiều của các dân tộc bản địa và cộng đồng địa phương. Vậy điều này có ý nghĩa gì khi nói đến Olaten ở Mexico? Một thỏa thuận đã được đàm phán giữa một công ty và cộng đồng địa phương để đảm bảo sự chấp thuận trước và quỹ tiền tài trợ cho nghiên cứu này, và cũng để thỏa thuận chia sẻ một phần của những lợi ích tiềm năng. Mỗi khi một hạt giống được bán, một nửa giá trị tiền tài trợ sẽ được chia cho cộng đồng. Làng đã đóng vai trò quan trọng, chúng tôi không thể làm được những gì chúng tôi đã làm nếu không có họ. Họ đã tham gia hết mình vào quá trình này, có thể nói rằng vẫn còn một số người cảm thấy e ngại, đặc biệt vì thỏa thuận vẫn được bảo mật. Nhưng một cách nào đó, tất cả những điều này chỉ có ý nghĩa nếu siêu phẩm khoa học này thực sự có thể thực hiện được lời hứa của nó. Bởi vì cho đến nay, nó vẫn chưa tạo ra bất kỳ khoản tiền nào. Vì tất cả lời hứa hấp dẫn của loại ngô tự phân bón này, các nông dân sẽ không trồng nó trên quy mô lớn nếu nó không thể cạnh tranh với ngô công nghiệp hiện tại. Vì vậy, các nhà nghiên cứu hiện đang lai giống nó với những giống ngô, các loại ngô khác nhằm chuyển giao một số tính chất đặc biệt của nó. Họ đã thành công trong việc giảm gần một nửa thời gian cần để trồng và họ đã tiến bộ rất lớn trong việc cố định nitơ. Hiện nay chúng ta có thể cố định được khoảng 40% lượng nitơ từ không khí chỉ từ vi khuẩn địa phương trên các cánh đồng tại Hoa Kỳ. Vì vậy, loại cây này đang sử dụng vi khuẩn để cố định nitơ từ không khí, và 40% là một tỷ lệ tốt. Có lẽ cần từ 3 đến 4 thế hệ nữa để có được một giống lúa mì lai ổn định, nhưng tương lai của nó không chỉ dừng lại ở ngô. Bây giờ, kịch bản này bao gồm ngô tự phân bón, gạo tự phân bón tiếp theo là lúa mì, sau đó hãy nghĩ đến kê, loại lúa được sử dụng rộng rãi ở nhiều nơi trên thế giới. Còn lúa mạch thì sao? Tất cả điều đó bây giờ đều mở để thảo luận. Trong một thế giới hoàn hảo, tất cả các loại cây đều sẽ tự cố định nitơ của mình, giảm lượng phân bón cần thiết. Vì vậy, tương lai của các loại cây lúa tự cố định nitơ trông rất sáng. Hy vọng, trong đời sống của tôi, ngô tự phân bón sẽ có mặt trên thị trường toàn cầu. Tuy nhiên, trong thế giới ngày càng đơn giản hóa của chúng ta, rằng một giống ngô ít người biết đến từ một ngọn núi sương mù ở vùng nông thôn Mexico đã được các nông dân bản địa quy mô nhỏ giữ cho tồn tại và hiện có thể giúp giải quyết vấn đề đói nghèo toàn cầu, cho thấy một điều không thể né tránh khác. Chúng ta không thể nói về đa dạng sinh học như một cái gì đó riêng biệt với con người. Con người sử dụng đa dạng sinh học, con người chăm sóc đa dạng sinh học, và con người phụ thuộc vào đa dạng sinh học. Và bạn biết, ý tưởng rằng có một cực kỳ nhiều kiến thức và khả năng xung quanh đa dạng sinh học, đó thực sự là một mối liên kết tuyệt vời giữa con người và thiên nhiên, và chúng ta phải tìm cách để có thể khai thác tiềm năng này một cách sao cho tất cả chúng ta đều có lợi, bởi vì dù cho khoa học có tuyệt vời thế nào đi nữa, cũng thật tuyệt vời là chỉ nhờ vào cộng đồng nhỏ ở vùng núi Oaxaca đã bảo tồn cây thực vật hiếm này một cách cẩn thận như vậy. Họ thậm chí còn có thể cảm thấy hào hứng với nó. Biên tập video được thực hiện bởi Phong Núi trên kênh Gió Documentary.